Chào bác. Vâng. Bác mang sang cái này cháu ngại quá. Bác này bác ấy tốt lắm. Vậy hôm nay mình cũng đi chợ bán được bao nhiêu rồi giảm nốt cho bà cũng được. mưa to thì bà nhỉ? Mưa to quá. Hai bà cháu đang làm gì đây? Bác à? Bác sao chơi à bác? Cháu mời bác vào đây ạ? Chào bác. Vâng. Bác ngồi đi ạ. Hai bà cháu dạo này có khỏe không? Tôi cũng khỏe rồi bác ạ. Bà cháu đợt này uống thuốc đều nên là khỏe rồi bác ạ. Thế tốt. Năm nay thóc được mùa, bác vừa sai đi gạo mới mang sang biếu hai bà cháu. Bác mang sang cái này cháu ngại quá, sao bác không để nhà ăn đi ạ? Mưa gió này mà bác lại phải mang sang, tôi ngại quá. Có nhiều đâu bà. Mỗi người san sẻ nhau một ít. Có bát cơm mới ăn nó cũng ngon hơn. Vâng. Cảm ơn bác nhá. Có gì đâu bà. Ngày trước nhà tôi khó khăn, bà cũng hay giúp đỡ nhà tôi. Bây giờ có ít gạo mới tôi mang sang biếu bà là việc nên làm. Năm nay được mùa, tôi còn có cả thóc cho gà ăn cơ bà. Ui thế thì mừng cho bác quá. Vâng. Bác ơi, nhà bác cũng nuôi gà à? Nhà bác cũng nuôi được một ít để lấy trứng ăn. À thế ạ? Bác ơi, cháu cũng vừa làm xong cái chuồng gà ấy. Bác có thể bớt lại cho cháu mấy con để bà cháu nuôi lấy trứng ăn được không? Lúc nào rảnh sang nhà bác mà bắt. Vâng, thế lúc nào cháu qua bác bắt nhá. Vâng. Hai bà cháu mới mua con chó này à? Bích nó đi làm về. Vâng. Thế là nó thấy con chó lạc ở đường. Nó theo Bích về. Nó về đây nó bệnh Bích lắm. Vâng. Bà ơi, dạo này mưa nắng thất thường lắm. Bà cố gắng giữ gìn sức khỏe nhá. Vâng, thì cảm ơn bác. Thôi, đến giờ nấu cơm rồi. Chào hai bà cháu tôi về. Bác ở lại ăn cơm với hai bà cháu cháu. Thôi, tôi còn phải về nấu cơm cho cả gia đình. À thế ạ? Thế thì chào bác. Tôi về bà nhá. Vâng, chào bác. Bích ơi, Dạ. cái bà này, bác này bác ấy tốt lắm. Vâng. Bác ấy người thủy mị. Vâng. Mà hay thương người. Vâng. Bệnh quý người lắm. Bác quan tâm nhỉ bà nhỉ? Bác hay quan tâm đến bà cháu mình. Vâng. Bây giờ cái cảnh khổ này bác ấy lại hay hỏi han. Vâng. Hay động viên bà lắm. Vâng. Bác có mang gạo cho bà cháu mình nữa. Bác có mang gạo cho bà cháu mình. Biết bà cháu mình khó khăn đấy. Biết bà cháu mình khó khăn. Vâng. Thế thôi bây giờ trưa rồi cháu đi nấu cơm. Vâng. Ở ngoài vườn nhà mình ấy có cái hoa chuối. Cháu đi lấy về để nấu canh. Vâng vâng. Thế cháu đi chợ mua ít thịt về nấu với hoa chuối bà nhé. Thế cháu đi chợ đi bà ở nhà bà nấu cơm nhé. Vâng, thế bác hộ cháu nồi cơm nhé.
Ba ơi, bà nhóm xong bếp rồi à? Bà nhìn thấy xong cái rồi. Cháu về rồi, cháu đi chặt đi chuối bà nhá. Cháu đi hang chặt đi chuối. Vâng. Bà ơi, cháu chặt hoa chuối về rồi. Cháu chặt hoa chuối về rồi à? Vâng. Hoa to lắm bà. Hoa to thế. Vâng. Thế này bây giờ bỏ cái này đi hả bà? Bây giờ cháu phải chặt bỏ cái này đi. Chặt... Đây hả bà? Ông bóc thôi bao giờ thì thấy cái trắng trắng nó mới Mới ăn được hả bà? Được chưa bà? Được rồi ạ. Bỏ đâu đi hả bà? Như này à? Đưa bà Thái cho. Như này không được hả bà? Bà Thái cho. Đấy chú Thiên Thái. Không có là chú Thái không như cái anh chợ bột ấy. Vâng. Bà Thái cho lúc nào gần cuối thì cháu lại thái. Vâng. Thế nó đều làm nụm nó mới không dày. Vâng. Đây hả bà? Đấy. Bà ơi, bà đưa cháu quả chanh vắt vào đây cháu cho vào đỡ thâm nhé. Để cháu vắt vào hộ cháu nhé. Một quả được không bà? Một quả thôi. Bà ơi, bây giờ cháu đi hái lá ngõa bà ở nhà bà trộn nhá. Cháu đi hái lá đi. Vâng. Để ở nhà bà làm.
Đấy, cháu đi hái về rồi cháu rửa đã là nhá. Cháu đi rửa lá đi. Cái đây để tí quấn thịt hấp bà nhá. Bây giờ gói à bà? Bây giờ cho gói. Gói mấy lá được bà? Một lá một thôi, để cháu để bà gói cho. Cháu đi... Thế để cháu đi rửa luôn. Vâng. Không nhất thiết phải gói hết tần này nem đâu. Sao hả bà? Quên. Không chưa bà? Không, sao nữa hay sao? Vâng. Bà gói đẹp thế. Chả gói bao giờ đâu. Cơm chín rồi bà? Chín rồi. Cơm chín rồi. Đợi này chín nữa bà cháu mình ăn. Đi ra ngoài này ngồi cho đỡ nóng bà. Đợi một lúc mà nó chín. Bà ngồi đây nhá. Bà ơi chắc chín rồi đấy bà. Chắc cũng chín rồi đấy. À chín rồi bà. Mình ăn nhé bà nhá. Chín này ăn cơm, hai bà cháu ăn cơm. Thơm quá. Vâng. Được rồi bà, nóng quá. Cháu để ở đây nhé. Bà lấy bát à? Bà lên bát nha. Vâng. Bà ngồi đi bà. Bà đi chăm một ít nước mắm nhé bà nhé. Mắm ớt nhé. Để cháu lấy cơm nhé bà nhé. Lu.
cơm đi cháu ơi. Vâng, để cháu trộn cho con Milu một ít nhé. Chắc nó đói rồi đấy bà. Đói rồi. Ui, ngon chưa bà ơi. Ngon quá. Để cháu lấy cho bà. Là kệ vào ăn và hấp lấy, được không? Rồi. Bà ăn đi bà, ăn đi cho nóng để cháu trộn cho Milu chứ. Lu. Cái lấy mắm. Em ơi, em ăn nhá. Đấy. Có vừa không bà? Thế này có khi này còn được chanh nó mềm. Vâng. Này ăn cơm chanh nóng loáng không? Đi chuối nhà mình đấy bà. Biết rồi. Thôi bà ăn no rồi. Cháu bà đi vào nhà bà nghỉ nhá. Vâng, thế bà vào uống thuốc đi bà nhá. Bà vào uống thuốc nhá. Vâng ạ. Tích ơi. Dạ. Sao hộ bà cái kim này? Sao kim hả bà? Bà làm gì đây? Bà không đi gối. Bà không gối à? Đây, chỉ đây. Đây bà lấy dài bằng nào bà? Nè, thế thôi. Thế đây bà. Đây bằng này nha bà nhé.
cháu buộc nhá. Buộc rồi. Đây bà ơi, được rồi ạ. Xin nha. Cái này áo cũ của bà. Thế là có mà khâu cái gối được rồi, làm thôi. Bây giờ chưa có điều kiện thì mình làm tạm cái cũ nữa. Bây giờ có tiền thì mua gối mới. Bây giờ cháu đi làm được tiền thì mua gối mới cho bà nhá. Bà còn nhìn thấy rõ không? Có, mắt bà vẫn nhìn thấy. Vâng. Thế bà ngồi đây khâu để cháu đi làm nốt cái chuồng gà nhá. Quên lưới. Nếu mà bà cần sâu kia bà lại gọi cháu nhá.
Cháu làm cái này đúng rồi, cho con gà nó khỏi nhảy ra vào vườn rau. Vâng, và khâu xong gối rồi à bà? Bà khâu xong gối rồi. Vâng, cháu cũng sắp xong rồi. Bà vào chờ cháu tí. Đấy, đẹp quá. Đấy. Vâng. Rồi bà nhỉ? Đi vào nhà đi bà ơi. Đi. Ôi đây gối bà vừa làm đây à bà? Bà vừa khâu xong đấy cháu ạ. Đấy, được nhờ bà nhờ. Đây tối nay bà cháu làm gối rồi. Không chả có làm sao. Vâng. Ôi dồi ôi, ướt hết quần áo rồi. Vừa nãy hơi mưa lất phất bà. Thôi đi thay quần áo đi, chẳng có ốm đấy. Vâng. Ướt hết rồi. Cháu đang bảo thay quần áo xong cháu cũng đi làm luôn. Đi làm việc đi thu hoạch. Cháu thấy họ bên nhà hàng xóm có cái đồi dứa đấy bà. Bà nhớ không bà đấy? Có. Bà Lâm ấy. Có đồi dứa thì cháu đang bảo ra xin bà ấy thu hoạch một ít để đi bán. Được không bà? Được. Thế thay quần áo đi. Vâng, thế cháu đi thay quần áo đi. Vừa ướt hết rồi. Vâng. Thôi, cháu nó đi làm rồi, mình cũng đi nghỉ ngơi thôi. Chào bà. Cháu đi đâu đấy, có việc gì? Vâng. Ngồi ghế chơi cháu. Bà cháu bảo là nhà mình có vườn dứa đang đến vụ thu hoạch à bà? Dứa chín đẹp lắm, cháu muốn mua à? Vâng, cháu muốn lấy lại một ít để mang ra chợ bán đấy bà. Bà để cháu một ít nhé. Dứa nhà bà ngọt lắm, cháu cứ chọn thoải mái. Vâng ạ. Bà ơi, thế bà cho cháu ra vườn để cháu lựa những quả chín vàng cho ngọt nhé bà nhé. Để cho kịp giờ bán. Cháu đi luôn đi. Vâng, cháu chào bà ạ. Còn một quả ngon quá mà bị sâu ăn mất rồi.
mát quá. Ai. Mình để nhanh ra chợ thôi, không muộn giờ mất. Ôi, ôi. Ôi. Bà rồi, về rồi à cháu? Vâng ạ. Ý da. Bà ơi, cháu hái được một cùi dứa này, bà lấy cháu bao nhiêu tiền một quả? Bà lấy giá trong vườn thôi, để cháu còn kiếm chút nãi. Vâng ạ. Bà bán cho cháu như thế thì bà lại thiệt mất. Thiệt gì, cháu còn trẻ biết làm ăn là bà mừng rồi. Cháu cảm ơn bà ạ. Bà ơi, lần sau có quả gì trong vườn chín bà để phần cháu đi bán nhá. Vâng. Thế cháu hái được bao nhiêu quả? Cháu hái được 20 quả bà ạ. Thôi bà lấy cháu 100 đi nhá. Bà vừa bán về cho để cháu kiếm tí nãi. Vâng ạ, cháu cảm ơn bà. Thế ở đây có bao nhiêu? Đưa cho bà rồi đi chợ bán được bao nhiêu rồi trả nốt cho bà cũng được. À vâng, thế cháu gửi bà trước bằng này bà nhá. Xong là tí cháu đi chợ về cháu gửi nốt cho bà ạ. Thế cháu chào bà, cháu đi bán luôn đây ạ. Đây gì nóng quá còn sẽ ụt hết cả ô vào mặt rồi. Rơi rồi. Chú ơi, chú cho cháu mượn cái này nhá. Vâng ạ. Thôi 5.000 một quả. Chọn cho cô 5 quả. 5 quả hả cô? Đây cô chọn nhá. Cảm ơn cô nhá. Vâng. Dứa đi chị. Dứa vườn à? Vâng, dứa ta đấy ạ. Quả đấy. 5.000 một quả chị ạ. Bé tí này. Dứa ta đấy chị ạ. Lấy mấy quả? Không biết còn là vừa lười gọt thì bé. Này đi bẻ.
thì họ lấy 10.000 quả. 15.000 à? Về nhà lấy tiền nhé. Vâng. Thế đi về nhà để bà lấy tiền. Vâng. Mua mấy quả? 2.000 quả. Mình sẽ cắt quả này đi để về bà cháu mình ăn. Ăn mua dứa đi ạ? 5.000 một quả chị ạ. Lấy mấy quả? 5 quả. 7 cái miếng dừa. Dạ. Cái là tiền dứa. 15.000 ạ. Cảm ơn nhé. Hết luôn. Một quả. Bạn lấy lốt nhá. Đấu giá này chị đi đâu ăn hả? Đi gọi đâu? Ba ơi, ba ngủ à? Cháu về rồi. Cháu về rồi à? Bà ngủ lâu chưa? Ngủ lâu rồi đấy. Vâng. Bà dậy đi, cháu mang dứa về đấy. Ui bà dậy để ngọt dứa và cháu ăn nha. Vâng. Đi ra đây cho tỉnh bà. Đi xếp đây bà. Đi xếp bà, đi ra ngoài đi. Đi. Ngô, để tí nữa cháu treo bếp bà ạ. Bà chờ cháu để cháu gọt dứa cho bà ăn nhá. Thơm quá bà. Này cháu đi làm có mệt không? Cũng bình thường bà ạ. Hôm nay mát rồi. Em bật mẹ ở đôi em còn Bà sợ vỡ đĩa à? Cứng quá bà. em đang Vâng. Vừa nãy bà ở nhà bà ngủ có ngon không?
Thế á? Thế lúc cháu đi bà ở nhà có buồn không? Không, bà có con Lu bạn cũng buồn. Vâng. Thế vừa lấy bà uống thuốc chưa? Bà uống rồi. Uống rồi à? Ừ. Xong rồi bà. Ừ. Bà chờ cháu tí nhé. Ừ. Cháu bổ cho bà ăn nhá. Ừ. Bà ơi, xong rồi bà ăn đi. Cho ăn đi. Bà ăn thử em ngọt không? Cho ăn đi. Vâng, hôm nay cháu bán ở chợ đấy. Ừ. Ngọt lắm. Ngọt là bà. Ừ. Ngọt nhỉ bà nhỉ? Ừ. Bà ăn nhiều vào, với lại nhiều vitamin tốt cho sức khỏe lắm bà. Ừ. À bà ơi, hôm nay lúc cháu sang nhà bà Lâm ấy, Ừ. nhà bà ấy nhiều hoa quả nhỉ? Bà nhìn vườn rộng lắm. Vâng, vườn rộng á. Bà ơi, Ừ. cháu còn dặn bà ấy là bao giờ có quả gì chín ấy Ừ. thì gọi cháu đi thu hoạch để bán. Ừ. Bà bảo lúc nào có quả chín bà ấy gọi. Ừ. Bà ấy sống tốt từ ngày xưa rồi. Vâng. Bà ơi, Ừ. tí ăn dứa xong thì hai bà cháu mình cùng nhau treo ngô nhá. Vâng. Đi, bà cháu mình làm đi bà ơi. Đi, Mình treo 2 quả một thôi bà nhỉ? cho hai phần. Nhưng mà thôi sao? Ngô đều hạt của bà nhỉ? Chắc lắm. Tí gì ạ?
ơi, bà nhìn xem đều chưa? Ừ, được rồi đấy. Còn nó. Đây cái đất này vậy? Ừ. Bà thấy đẹp không? Được, đẹp hết. Ừ, cũng đẹp mà nhỉ. Vâng. Đẹp rồi đấy cháu ạ. Vâng, nhưng mà cháu vẫn muốn làm thêm để cho căn bếp mình đẹp hơn nữa bà ạ. Ờ. Cô ơi, Ơi, ở đây có nhận cấy thuê không cô? có. Cháu có làm được không? Cháu làm được cô ạ. Thế thì xuống đây cái cấy cho cô. Vâng ạ. Cô ơi, mạ đây hả cô? Ừ. Đấy, cháu bê xuống mà cấy. Vâng ạ. Còn ô mất hết ô được đâu nữa. Đi chết hết ô. Đi. Cái thưa ra, cái nhảy thế. Hả? Dạ. Cái thưa ra, cái nhảy thế. Vâng. Cho bà tí mạ vào đây. Vâng ạ. Nước mà. Miếng nữa. Rồi, cảm ơn. Vâng ạ. Tầm cặp thật nhanh vào. Vâng ạ. Đâu được. Bà ấy chơi bảo thì không chẳng dám đâu thì lấy giống Đâu. Có thể bà nữa. Mẹ ăn đủ đâu mà nói gì lắm. Coi như là Quê đây còn cây nữa chị nhé.
đây cô gửi tiền cho cháu này. Vâng ạ. Mấy hôm nữa hộ cô buổi nhá. Vâng ạ, cháu cảm ơn cô. Cháu xin ạ. Cháu về luôn ạ. Cây đẹp lắm. Vâng. Vậy là hôm nay mình cũng kiếm được một chút rồi. Thôi về thôi.